Xin chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích mới. Đó là câu chuyện Nàng Bạch Tuyết và Bảy Chú Lùn. Ngày xưa, giữa mùa đông giá rét, tuyết rơi trắng như bông, có một bà hoàng hậu ngồi khâu bên cửa sổ khung gỗ mun. Bà mãi nhìn tuyết nên kim đâm phải tay, 3 giọt máu rơi xuống tuyết. Thấy máu đỏ pha lẫn tuyết trắng thành một màu tuyệt đẹp, bà mới nghĩ bụng: ước gì ta đẻ được một người con gái, da trắng như tuyết, môi đỏ như máu và tóc đen như khung gỗ cưỡi này. Sau đó ít lâu, bà đẻ được một cô gái, da trắng như tuyết, môi đỏ như máu và tóc đen như mun. Vì vậy, bà đặt tên con là Bạch Tuyết. Bạch Tuyết vừa ra đời thì mẹ đã mất. Một năm sau, vua lấy vợ khác. Bà này đẹp lắm, nhưng kiêu căng tự phụ, độc ác và không muốn ai đẹp bằng mình. Bà có một cái gương thần. Khi soi vào, bà hỏi: gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Thì gương mới đáp rằng: tâu hoàng hậu đẹp nhất nước ạ. Biết gương nói thật, bà rất sung sướng. Nhưng khi Bạch Tuyết càng lớn lại càng đẹp ra. Năm lên 7, cô đã đẹp như tiên sa, đẹp hơn cả hoàng hậu. Một hôm, hoàng hậu lại hỏi gương: gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Thì gương mới đáp: xưa kia bà đẹp nhất trần, ngày nay Bạch Tuyết muôn phần đẹp hơn. Hoàng hậu nghe nói giật mình, ghen tức tái mặt đi. Từ đó, mỗi khi thấy Bạch Tuyết, hoàng hậu lại tức điên lên. Ngày ngày sự kiêu ngạo và lòng đố kỵ khiến mụ lúc nào cũng bứt rứt. Mụ cho gọi một người đi săn đến và bảo: ngươi hãy đem con bé này vào rừng cho khuất mắt ta, giết chết nó đi, mang tim gan nó về đây cho ta. Người đi săn vâng lệnh, đem cô bé đi. Khi bác ấy lấy dao ra để chọc tiết thì cô bé vô tội van khóc: bác ơi, bác đừng giết cháu, cháu xin ở lại trong rừng không về lâu đài nữa. Thấy cô bé xinh đẹp quá, bác thợ săn lại thương hại và bảo: tội nghiệp, thôi cháu đi đi. Bác nghĩ bụng, rồi thú dữ cũng đến ăn thịt nó mất. Nhưng bác thấy hình như cất được một gánh nặng trong lòng vì không phải giết người. Vừa lúc đó, một con hoảng nhỏ nhảy tới. Bác giết con hoảng, lấy tim gan đem về nộp cho hoàng hậu, nói dối là tim gan của Bạch Tuyết. Người đàn bà độc ác đó sai đầu bếp xào lên cho mụ ăn. Mụ đinh ninh đó là tim gan của Bạch Tuyết, ăn cho bằng hết. Một mình thui thủi trong rừng sâu, Bạch Tuyết sợ hãi. Cô cứ cắm đầu chạy, giẫm phải gai và đá nhọn, chảy cả máu ở chân. Thú dữ lượn quanh cô nhưng không đụng chạm đến cô. Cô đi mỏi cả chân. Đến chập tối, thấy một cái nhà nhỏ, liền vào để nghỉ. Trong nhà cái gì cũng bé tí ti, nhưng đẹp và sạch lắm. Trên bàn trải khăn trắng tinh, có 7 cái đĩa con. Một đĩa có một cái thìa con, một cái cốc con. Sát tường kê 7 chiếc giường nhỏ phủ khăn trắng như tuyết. Bạch Tuyết đang đói và khát, liền ăn ở mỗi đĩa một tí rau, tí bánh, và uống ở mỗi cốc nước một hớp rượu vang, vì cô không muốn ai phải mất phần. Đến khi cô mệt quá, muốn đi ngủ, nhưng không có giường nào nằm vừa. Cái thì dài quá, cái thì lại quá ngắn.
Cô thử đến cái thứ 7 mới thấy vừa, liền vào đó ngủ. Đến tối mịt, các người chủ căn nhà mới về. Đó là 7 chú lùn làm công việc đào mỏ. Họ thắp 7 ngọn nến lên. Họ cảm thấy có ai đó đã đến nhà của mình. Một chú mới nói: ai đã ngồi vào ghế của tôi? Chú thứ hai cũng nói: ai đã ăn ở đĩa của tôi? Chú thứ ba thì nói rằng: ai đã ăn ít bánh của tôi rồi? Chú thứ tư mới nói: ai đã ăn ít rau của tôi? Chú thứ năm mới nói là: ai đã dùng chiếc đĩa của tôi? Chú thứ sáu mới trả lời: ai đã dùng dao của tôi? Đến chú thứ 7: ai đã uống vào cốc của tôi vậy? Một chú nhìn quanh rồi đi lại giường của mình. Thấy có chỗ trũng ở đệm, chú bèn nói: ai đã trèo lên giường của tôi? Những chú khác cũng lại giường mình và nói: có ai đã nằm vào giường của tôi rồi? Chú thứ 7 nhìn vào giường của mình thì thấy Bạch Tuyết đang ngủ. Chú gọi các chú kia đến. Ai nấy đều ngạc nhiên. Họ cầm 7 ngọn đèn soi cho Bạch Tuyết và reo lên: lạy Chúa, cô bé này đẹp quá. Các chú mừng lắm, để yên cho cô ngủ. Sáng hôm sau, Bạch Tuyết dậy, thấy 7 chú lùn. Cô hoảng sợ, nhưng họ thân mật hỏi: cô tên là gì? Cô mới đáp: dạ em là Bạch Tuyết. Họ lại hỏi: sao cô lại đến đây? Cô kể cho họ nghe là dì ghẻ muốn giết cô. Người thợ săn đã để cho cô sống. Cô đã chạy suốt ngày mãi cho đến khi thấy nhà của họ. Các chú lùn bảo cô có muốn giúp chúng tôi một tay làm cái việc trong nhà này không? Cô sẽ nấu nướng, làm giường, giặt giũ, khâu vá, thêu thùa. Cô sẽ quét tước và dọn dẹp. Ở lại đây với chúng tôi, cô sẽ chẳng thiếu thứ gì. Kể từ đó, Bạch Tuyết ở với các chú lùn. Cô làm công việc nội trợ. Sáng sớm, các chú lùn vào mỏ lấy quặng và vàng cho đến chiều tối. Bạch Tuyết làm thức ăn sẵn để cho họ về ăn. Suốt ngày, cô ở nhà một mình. Các chú lùn dặn dò: cẩn thận, đề phòng mụ dì ghẻ đấy. Thế nào rồi mụ cũng biết là cô ở đây. Đừng có cho ai vào nhà. Về phần của hoàng hậu, mụ cứ đinh ninh là đã ăn tim gan của Bạch Tuyết. Từ nay thì mình đẹp nhất trần đời. Mụ ta lại hỏi gương: gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Gương mới đáp: xưa kia bà đẹp nhất trần, ngày nay Bạch Tuyết muôn phần đẹp hơn. Nàng ở khuất núi khuất non, tại nhà của 7 chú lùn xa xa. Mụ giật mình vì biết rằng gương không bao giờ nói sai. Người thợ săn đã lừa mụ và Bạch Tuyết còn sống. Mụ lại nghĩ cách hại Bạch Tuyết. Mụ đứng ngồi không yên vì thấy mình vẫn chưa là đẹp nhất nước. Sau mụ tìm ra một kế. Mụ bôi mặt và ăn mặc giả là một bà lão bán hàng sáng, không ai nhận ra được. Mụ cải trang rồi vượt 7 ngọn núi đến nhà của 7 chú lùn và gõ cửa. Lão có hàng đẹp bán đây. Bạch Tuyết nhìn qua cửa sổ nói: chào bà bán gì đấy? Toàn là của đẹp, dây buộc, áo lót đủ các màu. Rồi mụ cho cô xem một chiếc áo lót chẽn bằng sa tanh ngũ sắc. Bạch Tuyết nghĩ bụng: đây không phải là hoàng hậu, mình cho vào được. Cô bé mở cửa cho mụ vào và mua chiếc áo lót. Mụ bảo cô: con ơi, con buộc vụng lắm, lại đây bà buộc cho. Bạch Tuyết không chút e ngại, để mụ buộc hộ.
Mụ buộc thoăn thoắt, thích chặt quá. Bạch Tuyết không thở được nữa, ngã lăn ra đất, bất tỉnh nhân sự. Mụ nói: thế là hết đời con đẹp nhất. Rồi mụ vội vã ra về. Tối đến, bảy chú lùn về nhà, thấy Bạch Tuyết nằm xoài trên mặt đất, không động đậy thì hoảng sợ lắm. Họ nhấc cô lên, thấy áo lót buộc chặt quá, bèn cắt đôi ra. Cô lại khe khẽ thở, rồi dần dần sống lại. Sau khi nghe cô kể chuyện vừa xảy ra, các chú lùn mới bảo cô rằng bà già bán hàng kia đúng là mụ hoàng hậu độc ác. Từ rày cô phải cẩn thận. Chúng tôi vắng nhà thì chớ có cho ai vào nhé. Về tới nhà, mụ dì ghẻ vội đến trước gương và hỏi: gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Gương mới đáp: xưa kia bà đẹp nhất trần, ngày nay Bạch Tuyết muôn phần đẹp hơn. Nàng ở khuất núi khuất non, tại nhà của bảy chú lùn xa xa. Nghe nói vậy, hoàng hậu cảm thấy máu sôi lên vì căm giận. Mụ biết là Bạch Tuyết đã được cứu sống lại. Mụ nói: được rồi, thế nào tao cũng lập mưu trừ khử được mày. Rồi mụ phù phép làm một cái lược có thuốc độc, và mặc giả làm một bà lão khác lần trước. Mụ vượt 7 ngọn núi đi đến nhà của 7 chú lùn, gõ cửa và nói: bà có hàng đẹp bán đấy. Bạch Tuyết ngó qua cửa sổ, nói to: bà đi đi, tôi không được phép cho ai vào đâu. Mụ già mới nói: thì ai cấm con xem cơ chứ. Rồi nó giơ cho Bạch Tuyết xem cái lược có thuốc độc. Cô thích cái lược quá, siêu lòng chạy ra mở cửa. Mụ già mới nói: để bà chải cho đẹp nhé. Bạch Tuyết chẳng ngần ngại gì, để cho mụ chải đầu. Lược mới đụng vào tóc, Bạch Tuyết đã bị độc, ngã lăn ra bất tỉnh nhân sự. Con mụ gian ác nói: thế là cô gái đẹp tuyệt vời đã đi đời nhà ma rồi. Rồi mụ bỏ đi. Mai sau, bấy giờ đã muộn. Chẳng mấy chốc, 7 chú lùn đã về đến nhà. Thấy Bạch Tuyết nằm chết cứng dưới đất, họ nghi ngay thủ phạm là mụ dì ghẻ. Họ tìm thấy một cái lược ở trên đầu của Bạch Tuyết. Vừa gỡ lược ra thì Bạch Tuyết đã sống lại ngay, kể lại sự việc cho các chú nghe. Các chú dặn dò cô phải cẩn thận, bất cứ ai đến cũng đừng mở cửa cho vào. Hoàng hậu về nhà soi gương hỏi: gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta? Gương vẫn trả lời như trước: xưa kia bà đẹp nhất trần, ngày nay Bạch Tuyết muôn phần đẹp hơn. Nàng ở khuất núi khuất non, tại nhà của 7 chú lùn xa xa. Nghe thấy thế, hoàng hậu tức điên lên, thét lên: còn Bạch Tuyết mày phải chết. Mụ vào một cái phòng rất kín trong lâu đài, nơi không ai được bước chân tới. Mụ tẩm thuốc độc vào một quả táo. Quả táo trông rất ngon, nửa đỏ nửa trắng, ai thấy cũng muốn ăn cả. Nhưng cắn một miếng vào là chết tươi. Sau khi đã chuẩn bị quả táo, mụ bôi mặt, ăn mặc giả làm một bà nông dân, vượt 7 ngọn núi đến nhà của 7 chú lùn. Mụ mới gõ cửa. Bạch Tuyết thò đầu ra cửa sổ, nói: tôi không được phép cho ai vào đâu, 7 chú lùn đã cấm rồi. Mụ nông dân kia bảo: thôi cũng được, tôi có nhiều táo lắm, để cho cô một quả. Bạch Tuyết mới nói: không, cháu không được phép lấy gì đâu ạ. Mụ già mới nói:
Cô sợ ăn phải thuốc độc ư? Trong đây này, tôi bổ quả táo ra làm đôi. Cô ăn nửa đỏ chín rất đẹp, tôi ăn nửa trắng nhé. Mụ già bỏ thuốc độc vào quả táo rất khéo. Chỉ nửa đỏ có thuốc độc thôi. Bạch Tuyết thèm ăn quả táo quá. Thấy mụ ăn táo mà không sao cả, cô bèn cầm lấy phần của mụ đưa. Khi cô vừa cắn một miếng thì ngã lăn ra chết. Mụ gườm gườm nhìn cô, cười khanh khách và nói: trắng như tuyết, đỏ như máu, đen như mông. Lần này những thằng lùng hết đường cứu sống mày. Về đến cung hoàng hậu hỏi: gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được giường như ta? Gương đáp: tâu hoàng hậu đẹp nhất nước ạ. Lúc đó lòng mụ mới được thư thái, sự thư thái của kẻ đố kỵ. Những chú lùn về nhà thấy Bạch Tuyết đã tắt thở, nằm dài trên mặt đất. Họ nâng cô dậy, tìm xem có dấu vết chất độc nào không. Họ nới áo cho cô, chải đầu cho cô, lấy nước và rượu tắm rửa cho cô, nhưng chẳng ăn thua gì. Cô đã chết thật rồi. Họ đặt cô lên giường. Cả 7 người ngồi quanh thi hài than khóc ròng rã 3 ngày. Họ muốn chôn cô, nhưng thấy sắc mặt cô tươi, má cô ửng hồng như người sống, thì mới nói: ai nỡ vùi cô xuống đất đen. Họ đặt xác cô vào một cổ quan tài bằng thủy tinh, trông rõ mồn một, và khắc tên cô bằng chữ vàng, đề rõ cô là một nàng công chúa. Rồi họ đem quan tài lên núi, cắt phiên nhau canh gác. Đến cả loài vật cũng đến viếng Bạch Tuyết. Trước hết là cú, rồi đến quạ, sau cùng là chim bồ câu. Xác của Bạch Tuyết để trong quan tài đã lâu, mà sắc mặt vẫn tươi như cũ, da vẫn trắng như tuyết, môi vẫn đỏ như máu, và tóc vẫn đen như gỗ mung. Một hôm, có hoàng tử đi rừng về muộn, tới nhà các chú lùn xin ngủ nhờ. Hoàng tử trông thấy trên núi có chiếc quan tài, trong đó có Bạch Tuyết. Ngoài đề chữ vàng, hoàng tử liền bảo các chú lùn: các chú để cho ta cái quan tài kia, muốn lấy bao nhiêu ta cũng trả. Hoàng tử có trả cho chúng tôi một núi vàng, một biển bạc, chúng tôi cũng không bán. Hoàng tử mới nói: thế thì các chú biếu ta vậy, ta sẽ yêu nàng và chăm sóc nàng, coi nàng là người yêu của ta. Nghe hoàng tử nói thế, các chú lùn tốt bụng động lòng thương và bằng lòng cho. Hoàng tử sai thị vệ khiêng quan tài đi. Người khiêng vấp phải rễ cây, làm nảy người Bạch Tuyết lên. Bạch Tuyết nôn miếng táo có độc ra. Tức thì nàng sống lại và mở mắt, nâng nắp quan tài lên, ngồi nhổm dậy và kêu lên: trời ơi, đây là đâu? Hoàng tử mới mừng rỡ nói: nàng ở đây với ta. Rồi hoàng tử kể cho Bạch Tuyết nghe đầu đuôi câu chuyện. Hoàng tử nói tiếp: ta yêu nàng nhất đời, nàng hãy về cung điện vua cha với ta sẽ cưới nàng làm vợ. Bạch Tuyết vui vẻ theo gót hoàng tử về cung. Lễ cưới được cử hành rất long trọng. Mụ dì ghẻ gian ác của Bạch Tuyết cũng được mời đến dự tiệc. Mụ ăn mặc lộng lẫy, đến gương soi và hỏi: gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được giường như ta? Gương mới đáp: tâu bà đẹp tuyệt trần, nhưng bà hoàng mới muôn phần đẹp hơn. Mụ dì ghẻ giận rung lên. Mới đầu mụ toan không đi ăn cưới, nhưng mụ đứng ngồi không yên, sốt ruột đi xem mặt cô dâu.
Mụ bước vào và nhận ra ngay là Bạch Tuyết. Sợ quá đứng thần người ra, không nhúc nhích được. Rồi quả tim độc ác của mụ vỡ tan, mụ lăn ra chết. Và Bạch Tuyết ở cùng hoàng tử hạnh phúc đến suốt đời. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Chúc các bác vui vẻ.